Chào các bạn nhé. Tiếp theo hãy cùng mình đi tìm hiểu về cái TPM ăn cây như này nhá. Đại loại nó sẽ làm tích bỏ trong IE, nó sẽ di chuyển như này. Đó, thì cái này hiệu ứng chủ yếu là làm trong những cái hạng mục về tiết mục về chào mừng năm mới hoặc những sự kiện gì đấy chúng ta muốn gây chú ý thì chúng ta hay sử dụng cái TPM ăn cây này, tay ăn cây này. Ok nhá. Ở đây như các bạn có thể thấy rất rõ là mình đã sử dụng cái tay bam ăn cây, nó sẽ chạy như này nhá. Ok chưa? Nó sẽ chạy ra cái này bằng trên tay bam ăn cây. Còn khi mình muốn cho nó cái chữ nó như này thì là mình sẽ nó chạy theo cái link của thằng ấy này đi. Mình sẽ cho nó chạy theo thằng ấy này. Cái thằng TPM ăn cây này nó chạy theo cái hình ảnh P41 này nhá. Đây, ví dụ như ở đây mình tạo ra một cái con mới đi. Mình sẽ kéo xuống cho mọi người xem. Thì đây là cái bức ảnh này của mình, được chưa? Các bạn đã hiểu ý mình chưa? Muốn chữ nó đỏ đỏ lên như này thì chúng ta sẽ cho nó chạy theo theo một cái com, theo một cái ảnh nhá. Còn ảnh gốc trong TPM ăn cây nếu xuất ra thì nó sẽ được như này nhá. Ok chưa? Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn mọi người cách tạo ra cái TPM ăn cây. Sau khi chúng ta tạo ra như này rồi chúng ta sẽ sang một com mới thì chúng ta sẽ cho nó chạy link theo thì chúng ta sẽ được một cái hiệu ứng nó sẽ như này. Ok nhá. Ok, rất đơn giản thôi. Đầu tiên chúng ta tạo cho nó một cái xoay như này nhá. Sau đó chúng ta vào Windows, bấm chọn vào chức năng TPM ăn key cho mình. Được chưa? Đây, bấm vào chức năng TPM ăn key lên. Ở đây thì mình sẽ có như này này. Mình sẽ tạo trước một cái TXT nó sẽ như này nha. Ok, mình sẽ tạo một số các từ TXT mình muốn, sau đó mình chỉ việc ấn Ctrl V vào đây thôi. Được chưa? Sau đó chúng ta ấn delete cho mình là được. Đó. Thì đây các bạn thể thấy là sau khi đấy thì monkey take monkey này, đây nó sẽ tạo cho mình một cái icon như này nha. Đó, nó sẽ tạo ngẫu nhiên cho chúng ta, gọi là take monkey này, nó sẽ tạo ngẫu nhiên cho chúng ta một số các chuyển động về text nha. Đó, mọi người có thể thấy là khi đấy chúng ta sẽ được một số các chuyển động về text nó sẽ như này nha. Ok. Ok nha, tiếp theo là chúng ta sẽ bấm vào cái chức năng này nha. Nó sẽ mở khóa tất cả những cái tay bem ăn cây của chúng ta ra. Ví dụ như ở đây chữ Nguyễn của mình đi. Mình sẽ thấy chữ Nguyễn này chẳng hạn, được chưa? Mình phải mở khóa chữ Nguyễn này ra. Mình mở khóa chữ Nguyễn này ra thì mình bắt đầu nhấp vào đây. Mình có thể đổi màu cho nó, ví dụ như đây mình cho nó sang màu đỏ đi. Đó, chữ Nguyễn của mình sang màu đỏ này. Mình sẽ cho chữ Nguyễn này nó sẽ nhỏ đi một ít này. Hoặc không thì cho nó góc nó quay đi. Góc thì nó giữ nguyên rồi. Mình có thể cho cái chữ Nguyễn này nó nhỏ đi một tí, được chưa? Đó, ví dụ như chữ này, mình cho cái chữ Nguyễn này nó sẽ nhỏ đi, ok chưa? Đó, khi đấy thì mọi người sẽ được một số các chuyển động đó. Chưa? Cái chữ Bính này chẳng hạn của mình đây thì mình có thể cho nó sang màu vàng đi. Đây. Cái chữ Bính này mình sẽ khi đấy thì mình sẽ lại khóa lại chữ Nguyễn nhá. Chữ Bính này đi, mình cho nó sang màu vàng đi. Mình có thể đổi màu cho nó, được chưa? Đó. Cái chữ Bính này mình sẽ cho sang màu vàng và có thể chỉnh kích thước nó lại transform cho nó nhá. Mình có thể chỉnh cái position của nó nữa. Đấy, ví dụ như chữ Bính mình muốn cho nó xuống đến đây cơ. Còn thứ hai là nhấp vào đây đi, mình sẽ cho nó bé xuống một tí, để cho đó chữ Bính thôi, mình chỉ cho nó sang bên đây thôi. Mình di chuyển nó lên, mình di chuyển nó ra góc này. Được chưa? Đó. Khi đấy thì khi chúng ta đã hài lòng xong, ví dụ chỉnh sửa xong, chúng ta sẽ lại ẩn nó đi, được chưa? Chúng ta sẽ lại ẩn nó đi. Và khi đấy chúng ta sẽ có được một com nha. Đó. Ok chưa? Thì đấy nó chính là về cái gọi là tay bem ăn cây này. Thì chức năng nó là như thế. Nó có thể giúp chúng ta làm trình bày một số các video về chúc mừng năm mới này, chúc mừng sinh nhật này, đám cưới này, vân vân. Thì chúng ta cần có những cái dòng chữ nó hiển thị thì phải làm như vậy nhá. Ok. Bài học này